khó khăn. Nướng hết luôn hả vậy? Nướng hết luôn. Trời cũng có rồi. Nhậu hơi quạng á, mình quay nó mới coi dữ. Rồi nướng cả lóc cây luôn. Ừ. Hỏi hoài luôn. Vậy không biết chết hỏi hoài luôn, đủ mình là sao? Cá này ăn ký rồi. Khỏi bẻ nó vừa, ba cái này là im lắm là thấy. Ba cái xôi cái nang này là ngon lắm nè. Con Tư cũng vậy luôn phải không? Vậy luôn. Chết mẹ, mà tao nói mấy mình bệnh chết không luôn chứ. Máy đừng ăn xăng bao nhiêu nữa. Cái gì? Máy đừng xăng sáng giờ phát sáng gì đứt bình á. Biết mấy hồ máy mày có nửa lít xăng mà. Ở trời ơi, nó cái bình 3 xị đó. Gần 3 xị. Ăn coi nhẹ mày ơi. Nhầm thi cỏ mà mày thấy dắt sáng này mà cái dây mà nó Không có duy trì hết đó. con này chắc độ nữa. Nướng con này chắc độ nó cháy thành than luôn á. Lửa này nóng lắm nè. Vừa quay đủ quạt nổ binh. Đâu hậu? Hả? Vô đi. Vô có ga đây. Ga nghe hậu. Mau chín lắm á. Đi đâu rồi? Ở vợ đi vô. Anh dạ. Mấy cưa mấy đầu bỏ ngoài bờ lên trời. Cưa ổi vậy? Cưa ổi. Ủa quá lùm mình. Phá bà chủ được. Chứ đi mặn mà tao qua mặn chứ qua nhậu đâu mà đem. Để lát rồi. Lấy điện thoại đâu ra, trong số điện thoại là hộp á. Cái là không. Mất đứng xa mà tôi nóng chết. Phải cháy luôn con ốc ha. Wow, tù luôn. Đó. Con cá bự kìa nó lọt cá ngoài tôi quấn. Ừ. Rồi lấy mô tưa đi, nổ mô tưa đi. Rồi đen, lát lấy ra tôi đi. Ở đây đừng về. Không có gì cả. Cháy mẹ luôn. Ừ. Cháy hết rồi. Nãy nhiêu con anh Lượng? Nói nhiều lắm rồi, tôi với 3 con hả? 2 cái lóc nhỏ rồi. Cháy luôn, quậy ra gì? Hết rồi. Chướng quá rồi.
Chín luôn rồi. Đây chưa? Anh ghé hồi cạo nó không đi. Ừ. Cho đầu dưới đi. Hết chưa ta? Má giỏi dữ thiệt chứ còn cái chùi không nè. Còn gì nữa đâu nói. Đã lửa quá. Nó nói bà cái này lửa than lắm luôn mà. Bỏ luôn. Nóng trời. Hết rồi. 5 con nữa hai. Đủ 5 con rồi đó. Lăn dưới hết con rồi đó. Có lẽ nào có nằm. Mắt khách à. Không ăn sao hả, không dám có đồng ăn bia nó. Bữa trên ruộng rồi đó đâu có ăn được mà. Hả? Hết rồi. Đủ ăn lương đây nè trời. Sống luôn. Quá trời lửa. Than là mình bỏ. Nóng quá. Ừ rồi, Quay ha. Quá, ăn kiểu đó ha. Ăn kiểu đó chó cắn. Giả bộ à. Giả bộ thôi đừng nuốt nha ông nội. Đồ mới nuốt luôn rồi. Làm thiệt chứ bộ. Làm thiệt luôn. Đu má khôn đế hấn luôn, đủ má bị lừa rồi. Này ăn luôn. Béo. Bị lừa Quân ơi đâu. Đúng rồi. Dạ con này quánh. Từng chết mẹ ai quánh không. Còn hậu đâu nữa trời, sao nó đã nhậu mà nó trầu